Broccoli, hello Cat, hello Matt, hello Captain, hello Linh, hello Bánh Hủ Tinh Dạo, hello Hoàng, hello Lặm Thầm Benzin, hello Leo, hello Ốp, hello Đẹp Trai, hello Tôm, hello Hiếu Hiếu, hello Minh Hạnh. Hello Tấn hả? Tấn hả? Không thấy đường quá. Gì lạ gì buồn ngủ ấy. Mới ngủ vậy luôn á. Không thấy đường á. Hôm nào mà em đeo lên con mắt chà bả thì biết em chụp hình mới về. Hôm nay con mắt nhỏ xíu à. Hello Nếp, hello cậu ba, hello mọi người mới vui nhá. À Tân à, hôm nay mở mắt không lên. Hello anh bò. Đau mình quá. Có hình mà. Ủa mọi người có thấy em không? Mà có thấy em trên cam không vậy? À chỉ là anh Lép bị lắc rồi. Chiếc xuồng bên trong chân anh nghiêng bên ấy, anh nghiêng bên ấy. Hát không nổi luôn á. Còn anh sao lái, còn anh sao lái. Nhìn lên bờ bến lanh quanh, đi về quê ngoài một lần thôi, nơi anh chào đời. Không hát bài này đâu. Khi nào mới vô show cũng sẽ hát bài sầu đâu quê ngoại. Chào Thanh Nhiệt Đốc Tư Thanh. Hello Lý Nam. Thanh Nhiệt bên trong, tươi tắm bên ngoài. Hello anh Dũng. Mất du duyên nữa đi nhờ. Em không bao giờ hát bài
phải quán lép yêu cầu nữa đâu. Không bao giờ. Không phải cam đẹp thôi mà tại hôm nay em đẹp. Con nít kệ người ta vô duyên. Bộ không con nít được nha em tức à. Hồn xanh đã pha nhạc tình.
màu thắm ướt tình anh còn lại đây với bao đêm dài bao đêm buồn thao thức chờ quá nhớ ai quá buồn trăng nhớ ai trăng sầu buồn vì tình dở dang sầu trả lương cao với má một tháng 10 triệu.
nhớ nuôi ăn luôn. Cười gì cười? Không được cười bạn. Dẫn anh theo cho ăn ri với. Yêu ai? Đâu phải ăn ăn một đêm là ú đâu anh. Sống chung một nhà sao mà đứa thương đứa ghét, sống chung một nhà sao mà một dài không đau. Phải chăng số phận gieo nhầm đời em cũng ghét, máu mủ gì đâu để ai phải thêm. Sống chung một nhà sao mà đứa thương đứa ghét,
nhạc bờ môi mà sao lòng người sâu thẳm. Mẹ ơi cha ơi, vì sao nỡ rời xa con? Phải chăng bởi nghèo gạt giọt nước mắt mang con cho người? Phải chăng bởi nghèo gạt giọt nước mắt mang con cho? Èo ơi, vãi hả, cái giọng hôm nay gốm thật. Vãi cái truyền hình An Viên. Yêu quá một trời thơ.
xa xôi, đời chỉ là mộng thôi. Nay chỉ chờ đông tới xuân qua. Yêu cầu người ta hát hết xong rồi trời vô duyên. Vẫn chưa tỉnh ngủ. Đau bụng quá. Để đập để lấy hơi coi. Đau bụng quá. Không có gục gịch cái bụng được luôn á. Ai ra bờ sông vắng thấy con chuồng bay về, chuồng chuồng đưa tin báo mai này về chuồng xưa. Con chuồng chuồng bay về quay lại bờ bến xưa. Ngày xưa khi con gái ước mơ được con theo người, giờ đành ôm mong nhớ thương mẹ già xưa. Cảm ơn Hàm Ly. Đau bụng quá. Nhớ thương
hấp sữa cho uống liền nói. Sợ rồi. Hello Hải, sao thở dài thế? Ồ, một cái mặt nhăn vui hả? Người ta đang đau bụng à? Không thiệt. Thở cũng đau nữa. Làm gì thở dài vậy? Tình anh như nước con sông dài. Ăn rồi, từ từ đi. Lại đi ghê quá. Tình em như lúa xuân trên đồng, cây lúa chờ ngày mùa đơm bông. Chiều quê hai đứa hay vui, em canh cỏ anh chim sáo mồ côi. Thôi ngồi nghỉ xíu đi rồi hả? Lâu quá nè. Anh bên bồi em bên lỡ mong chờ. Không có được cười nữa mà. Lâu rồi mà anh không dám nói để ngại ụt bước theo chồng trong lòng anh thấy buồn thêm. Sao tự nhiên mất wifi vậy? Sao tự nhiên mất wifi vậy? Ủa, Út đi đâu mà sớm vậy? Thì Út qua nhà anh hai nè. Mà qua nhà tôi có chuyện gì không? Út đi mời đám cưới. Đám cưới? Đám cưới ai? Thì đám cưới Út, chứ đám cưới ai nữa. Ủa mà sao mặt anh hai buồn soi vậy? Ờ thì anh thương Út lâu rồi mà anh không dám nói. Sao anh không nói? Để nay Út bước theo chồng trong lòng anh thấy buồn thiêu. Chiều chiều ra đứng bờ con nước dòng nước lớn liu riu bên lỡ bên bồi còn ai ngồi giặt áo đâu mà trong. Anh thương Út lâu rồi mà sao anh không dám nói. Để nay Út bước qua cầu anh sầu anh nói lời thương. Ngày nào hai đứa mình chung bờ đê cũng chẳng dám hé môi. Rồi ngày mai đây Út làm cô dâu mới, tới phương trời nào còn nhớ anh không? Kỷ niệm mến mong bao năm dài làm sao không nhớ. Có anh trai làm thương mà không dám nuôi. Trôi qua Út quê
bên dân trong êm ấm thì có anh nằm đêm đang lạnh một giá tim cái giọng ngứa miệng ngờ không có yên. Khen đúng bộ, có mình anh lé là sai thôi á. Cây đu đủ tôi trồng từ khi em vẫn chưa chồng. Nay đu đủ ra bông thì em đã lấy chồng xa. Giờ nhớ cuộc tình lẻ loi niềm riêng dấu kín trong tim. Thương nhau nói không nên lời, anh cố cười nhìn em bước. Xa quê đã em đẹp lâu nhất hôm nay mà sao em vẫn chưa về. Bao năm mãi trong mong mà tình em cứ biệt tâm. Tháng ngày một mình quanh hiên muốn nhớ tiếng anh nhiều. Những ngày giông mưa tơi bời thương nhớ người lòng nghe ta. Ở chốn xa xôi có khi nào em nhớ về không? Người có vui không hay âu sầu trong kiếp làm dâu? Lên đi cho đẹp, chẳng có anh có chị. Cây đu đủ nay già mà bóng hình em vẫn mờ. Đành chúc cho em luôn bên chồng hạnh phúc bền lâu. Tình chắc còn đâu, tình đã chìm sâu. Cây đu đủ hôm nào giờ heo mòn chết rũ từ lâu. Góp gạo cho em sống. Đu đủ không còn những tấm lòng anh trọn tình em. Chứ ai chi hỏi hỏi vô duyên. Chắc giàu không không mấy ngày nay nhìn đó không chết. Hỏi thôi chứ không muốn còn. Không bao giờ. Không bao giờ. Chỉ hỏi thôi không muốn. Xa quê đã lâu rồi mà sao em vẫn chưa về. Bao năm mãi trong... Em hỏi thôi chứ không có bút đâu. Tốn tiền lắm. Bút cứ vô đó nhìn món ăn cho đỡ thèm. Sau đó cứ cái mình bấm vô mình đặt. Cái họ cái mình thấy nó ghi là xếp hàng bao nhiêu cây số bao nhiêu tiền thôi nghĩ luôn. Tốn tiền lắm. Tiền xíu nó bằng một tô hủ tiếu rồi. Không bao giờ. Đúng không? Tiền xíu bằng một hủ tiếu rồi. Ngu quá à. Để nói với nhau mấy lời xuôi mãi
phân tán, phải gây phân tán tắm khỉ khô ấy. Tội nghiệp khi nghe sát xe con tìm tôi, chừng nào về năm căn, nhớ nhau qua lại cùng gần. Một lần về U Minh, nghe muỗi kêu nhớ rừng cà mau. Có tài khoản là chỉ để mọi người chuyện mà mọi mấy cái gửi luôn vô cho mình thôi chứ không luôn đâu có đưa tiền mặt đâu. Mời khách là ngàn phương, Cà Mau mặc thêm áo mới, về Cà Mau là thấy thương nó rồi. Nạp là gì? Nạp bởi ABS là gì? Thôi hôm nay đừng quay cái gì hết, hôm nay hát ngố lắm. Hôm nay hát có nổi đâu, đau bụng muốn chết. Gió xuân bay về Cà Mau qua đầm. Có cái đó đâu. Em thà hẻ là em chỉ biết rút tiền và chuyển tiền và gửi tiền thôi chứ không biết gì hết á. Bò lóng mua hàng online thầy mới hàng đó. Ờ đúng rồi, thì mình mua hàng á là mình nhận mình mới trả tiền mà. Em có đá xéo bò đâu, hay vậy đó là em theo hát dở giống bò. Ý nó bò viên. Cái này anh Lép nói nha. Không mà bò hát dở thiệt. Em không phủ nhận. Dù đi bốn biển năm châu, xa quê rồi mới hiểu lòng người.
Nào em có xin tiền tìm anh đâu. Đang re ship nhiều chỗ hả? Thế anh có thanh toán cho em đi. Ai mà biết đang re thế mà hết thanh toán cho em đi. Suối à. Màu đen đấm em được. Em thấy màu đen đấm em được ấy. Xong mất tóc là gì, mất là mất đi rồi, là nó không còn là của mình nữa. Tóc là cái vớ, cái vớ bên giày à, là mất vớ. Sông quê nước chảy đôi bờ, dòng người không biết ăn rau chứ gì. Để hello, anh chín dài mười khờ. Để anh chín dài mười khờ thương em xin mời anh một viên. Em đâu xấu như anh nghĩ đâu. Đúng không? Sang pha rạch miếu qua lẻo đẻo theo sao đôi bóng trăng trên đầu hương như áo cô dâu áo bầu đỏ cánh kiến da bầu vàng phù sa sang pha rạch miếu ngoe ngoậy xuống bên tre về cái mương lương qua hay là về sơn đốc ba trì guốc bầu rộng tiếng la thoang thoảng mùi làm duyên thoáng mùi thương quá đỗi mùi tình mà
cổ Nam Phương. Lửa lắc lửa xe thu tham mộ, chàng ơi quá dễ thương. Quyết lòng theo bên chưa, em chưa xuống mà chào chị cơ. Ngoài không nghe em, idol chưa lên mà. Hôm nay em hát y như cha tấn mọi người á nha, gốm thật chứ. Là sao gì? À, idol lên rồi. Bye bye mọi người nha, ngày mai gặp lại nha.